chưa thế này là như vậy những cái hiện trời ấy. nó chỉ cần tổ tự nhiên đâu mà nó xe mày với thì tâm tổm nó mày với Hả? dẹp nhau này Hai bạn ấy. bạn thăm thế rồi tâm tổm đi luôn cả bến đi đẫm đổ tâm tổm á quyền không đi nào đây này đó chiều kiểu sền con đi chiều kiểu sền con bôi bung pin với bung gì là xong con vừa xong con y bung chiều với tia y kia vừa ra đấy các bạn cái này nào đấy chân nó với bung à ba xem thì ba xem cái phần hồng bạn gì đó mua gì thì phương nữa mua gì thì phương thôi Tăng sợ đó. Ôi rồi, đây là con. Nhắc ở đây các bạn. Con trả lại cho con Tằng ạ. Cái này. Đủ không?
cái này cũng 7-8 cân đấy, 8 mấy cân đấy, cục giang rồi 97 cân, đi thôi 97 cân. Là điện thoại nha. Đây là lò mình mặc. Biến lại, cả đường không phải chết trở lại. Nếu mình không tiền là họ mình sẽ đi mua đi sai đâu. Thế đảo điện vào chứ.
thư rất mát. Em bác có thể nào hơn bác trong mùa hè nóng bức năm nay. Rất thì thấy được là tập trung của bác ra xem. Nào, thu giảm giá Sumi Nam 100.000 đồng 4 sản phẩm. 100.000 người tay người phụ khá mà tiêu giảm giá này cho bà con anh xem của bác trong mùa hè năm nay. Xem để tôi biết và tôi biết hết bà con của bác trong mùa. Từ các bà con anh nam nữ trẻ con. Rất nhiều sản phẩm trên hàng cho bà con có áp lực ra. 21 Hai anh chân thì ra được, mà anh chân chân của bác ra xem. Cho bà con lên xem các bác xem thoải mái, xem vô tư. Sản phẩm nào cũng nghĩ hợp lý thì bà con có bác mua để về mặt hoặc bà con bác có thể sẵn cho người thân trong gia đình của mình. Và trong năm nay cũng có bà con của bác suốt đông vải thơ, vải nanh. Rất tuyệt vời. Hai anh chân đây được, hai chân chân của bác ra xem. Sản phẩm của chúng tôi luôn tận gốc và bán đến tận tay người tiêu dùng. Gian hàng của chúng tôi đưa lên trên chuyến ô tô, quần áo các hành tình yêu phục vụ cho bà con bắt tận nhà. Quần áo lao động, bộ đội giản dị dân quân, công nhân áo bay, phục vụ cho bà con cô bác quần sóc nam nữ, quần sóc trẻ con, áo phông nam nữ phục vụ cho bà con anh xem cô bác trên dân mùa hè và quần áo lao động trong mùa hè năm nay. Chất liệu cốt tông vải thô mát với máy điều hòa Toshiba giữ nhiệt cho bà con anh xem cô bác và giữ gìn sức khỏe cho bà con cô bác. Bà con anh xem cô bác rất nhiều sản phẩm, rất nhiều cốt tông vải thô rất mát phục vụ cho bà con cô bác để giữ gìn sức khỏe trong áo bộ dằn di, bộ bộ đội, bộ dân quân, bộ công nhân, áo bay cô bác trong mùa hè nóng bức năm nay. Nhân dân thì tới đường mà chậm chân thì cô bác ra xem. Sản phẩm quần áo mùa hè năm nay cho bà con anh xem cô bác rất nhiều sản phẩm, rất nhiều quần áo bộ dằn di, bộ bộ đội, bộ dân quân, bộ công nhân, áo bay phục vụ cho bà con cô bác áo Sumi Nam. Em cô bác có thể sở hữu sản phẩm quần áo hai nhanh chân thì ra được, hai chậm chân thì cô bác ra xem. Phục vụ cho bà con xem thoải mái, xem vô tư. Sản phẩm nào cũng nghĩ hợp lý thì bà con cô bác mua để về mặt hoặc phục vụ cho bà con xem cô bác và người thân để mặc đi chơi hoặc là mặc đi làm trong mùa hè năm nay. Sản phẩm trên đơn hàng của em chúng tôi để bà con cô bác có thể phát đi chống nắng giữ cho làn da mình trắng đẹp, phục vụ cho bà con anh xem cô bác giữ sức khỏe cô bác và người thân để mặc đi chơi hoặc là mặc đi làm trong mùa hè năm nay. Sản phẩm trên đơn hàng của em chúng tôi rất nhiều sản phẩm quần áo mùa hè nam nữ cùng với trẻ con da mình trắng đẹp, phục vụ cho xem cô bác giữ sức khỏe cho bản thân mình trong 100.000 đồng 3 sản phẩm và 100.000 đồng 4 sản phẩm trên đơn hàng. Siêu rẻ và siêu giảm giá cho bà con cô bác quần áo mùa hè năm nay. Bà con cô bác 100.000 đồng 3 sản phẩm, 100.000 đồng 4 sản phẩm trên gian hàng của em chúng tôi. Siêu rẻ cho bà con cô bác quần áo mùa hè và quần áo lao động trong mùa hè năm nay. Chất liệu cốt tông vải thô mát với máy điều hòa Toshiba giữ nhiệt cho bà con anh chị em cô bác và giữ gìn sức khỏe cho bà con cô bác, chống nắng cho bà con cô bác trong mùa hè nóng bức cô bác. 100.000 đồng 3 sản phẩm, 100.000 đồng 4 sản phẩm trên sàn hàng. Sản phẩm quần áo mùa hè năm nay phục vụ cho bà con anh chị em cô bác rất nhiều sản phẩm chất liệu cốt tông vải thô rất mát của chúng tôi mang đến cho bà con anh chị em cô bác rất nhiều anh chị em cô bác xem thoải mái, xem vô tư, không mua bước chân ra đây ra lại chúng tôi tặng cho bà con anh chị em cô bác một nụ cười rất tươi, phục vụ cho bà con anh chị em cô bác sản phẩm trên gian hàng rất nhiều sản phẩm quần áo lao động, rất nhiều sản phẩm quần áo mùa hè nam nữ cùng với trẻ con phục vụ cho bà con anh chị em cô bác trên gian hàng rất nhiều mặt hàng quần áo phục vụ cho bà con anh chị em bác trong nắng mùa hè hôm nay. Sản phẩm rất nhiều màu sắc và rất nhiều mẫu mã đa dạng phục vụ cho bà con anh chị em bác chọn lựa. Sản phẩm áo chống nắng năm nay thì các bà con cô bác từ là bà con anh chị em cô bác khỏe cho bà con anh chị em 250 này, được chưa? Đấy, 250 tất cả. áo chống nắng của nhân chúng tôi. Phanh cái nó chạy. Bây giờ rồi.
Không phải. Cái hiểu cái chân một viên đó. Cái một chín cái ăn cái giếng của nó. Yeah, tao xin mát cái này của anh nhỉ. Đấy thử cùng. Anh nhìn nó được đấy. Cho nó sẽ tặng người là nó tặng người á. Nó mà cái nó cũng nhận nó tặng người là Nó như bột thôi. Cứ thật khá cho mình.
hồn mày. Mắm nhỏ đi với ít mà bà giờ ta đi chuẩn máy cô thì tốt mày đây nó nhỏ đây tốt mày này mày đủ phải nhá cho mày ăn nhá bóc ngon không ăn Không. đi Dám Bukan kok ya Apa maka buah Ini mà Juga soalnya Udah bener cái niêu
Tháo giày ra đi dép vào. Mom,